có những bí mật vốn không dành cho nhân loại dưới đáy đại dương sâu hơn mọi giới hạn, trong bóng tối nơi ánh sáng bị bóp nghẹt. Từ thời cổ đại, những nền văn minh đầu tiên đã để lại những văn bản kỳ lạ, những dòng chữ run rẩy khắc trên đá, những trang kinh cũ đẫm màu thời gian. Bóng Behemoth dậm chân dùng cả mặt đất, Leviathan cuộn mình dưới đáy vực Mariana. Nhớ đừng rời khỏi video, vì ở cuối sẽ là cuộc chiến giữa Leviathan với Behemoth, nơi quyết định ai mới thật sự là kẻ mạnh nhất. Giờ nhớ ấn like, đăng ký ủng hộ kênh. Chúng ta bắt đầu tìm hiểu rõ từng quái thú trước khi bước vào trận đấu nào. Một là Behemoth, kẻ mang núi trên lưng. Behemoth, sinh vật đất liền khổng lồ, trụ cột của đại địa. Không ai biết nó thuộc loài gì, một con thú cổ đại, một titan thời tiền sáng thế, hay là hiện thân của trái đất chính nó. Nếu Leviathan cai trị đại dương thì Behemoth là kẻ nắm quyền tối thượng trên mặt đất. Da nó dày hơn cả vách núi, mỗi bước chân có thể tạo ra động đất. Tiếng gầm của nó từng được mô tả như tiếng đứt gãy của lòng đất. Hai sinh vật, một của biển, một của đất, nếu cả hai chạm mặt, quy luật tự nhiên có thể lập tức sụp đổ. Behemoth được nhắc đến trong sách Job, một thực thể khổng lồ sống giữa đầm lầy, có sức mạnh được mô tả là do bàn tay Chúa tạo ra, nhưng đó chỉ là phiên bản tôn giáo. Trong những bản thảo cổ hơn ở Lưỡng Hà, các nhà nghiên cứu tìm thấy một sinh vật tương tự mang tên Baumutu, kẻ nghiền nát mặt đất. Nó không phải một con vật, nó là hiện thân của sự ổn định, là trụ cột ngăn thế giới sụp xuống hỗn mạc. Nếu Behemoth di chuyển quá mạnh, trái đất sẽ rung. Nếu Behemoth nổi giận, lục địa sẽ nứt. Đặc điểm hình dạng, không có bản ghi nào mô tả Behemoth giống nhau 100%. Nhưng khi tổng hợp lại, ta có một hình ảnh đáng sợ. Cơ thể to lớn như một ngọn núi sống, khi đứng dậy có thể chạm vào mây thấp. Da dày như đá Baran, nứt nẻ từng mảng, phát sáng đỏ âm ỉ bên dưới như thể bên trong là buồng magma. Thì trước khổng lồ, gân guốc, có móng dài đến mức khi quét qua có thể cày nứt mặt đất. Đầu giống một loài thú mà nhân loại chưa từng biết, nửa bò rừng, nửa quái thú thời tiền sử. Hơi thở nóng đến mức làm bốc hơi cả cây cối, khiến không khí méo mó như đang cháy. Ở nhiều nơi, người ta gọi nó là kẻ mang bộ xương của dãy núi, ám chỉ việc xương của nó cứng hơn cả khoáng thạch. Sức mạnh, một vết chân bằng một thung lũng mới. Behemoth không phải kiểu quái vật dùng mưu mẹo, nó là bạo lực thuần túy, là định nghĩa của sự nặng nề áp đảo. Thực cơ học tuyệt đối, truyền thuyết nói chỉ một cú húc của Behemoth đã từng làm nghiêng cả đường chân trời. Nó có thể húc đổ núi, phá thung lũng, nắn lại địa hình như đất sét, giá không thể xuyên thủng. Ngay cả thương của thiên thần trong truyền thuyết Do Thái cũng không đâm thủng nổi lớp da Behemoth. Khả năng chấn động địa tầng, khi giận dữ, Behemoth dậm chân xuống đất và địa tầng quanh nó vỡ như thủy tinh. Người cổ tin rằng động đất là dấu vết của nó khi di chuyển dưới lòng đất. Sức bền vô hạn, nó không biết mệt, không biết đau, và đặc biệt đáng sợ, nó không chết do tuổi già. Trong một bản văn cổ có câu khi thế giới kết thúc, Behemoth sẽ vẫn còn sống. Nó được sinh ra để tồn tại hơn cả thời gian. Câu chuyện giận người, nhiều truyền thuyết loang lổ tồn tại rải rác đều có điểm chung. Sự xuất hiện của Behemoth đồng nghĩa với diệt vong. Truyền thuyết thung lũng 7 ngày bóng tối. Người Ethiopia kể rằng đã từng có một thung lũng nơi mặt trời bị che khuất 7 ngày liền. Không phải vì mây mà vì một thứ khổng lồ đi qua, cao đến mức chặn luôn ánh sáng mặt trời. Khi nó đi rồi, thung lũng bị nghiền nát thành một hố sâu không đáy, không một sinh vật sống sót. Người Ai Cập và dấu chân dài bằng cung điện. Có bản ghi chép nói người Ai Cập từng dựng cả một đền thờ quanh một dấu chân sâu 12 m, dài 40 m, cho rằng đó là nơi Behemoth dẫm qua. Không ai dám san phẳng, nó phỏng đoán khoa học hiện đại cho rằng đó là biểu tượng của các thảm họa tiền sử. Nhà khảo cổ và cổ sinh đôi khi xem Behemoth như sự nhân hóa của những loài titan tiền sử, sự kết hợp của voi răng mấu, bò rừng khổng lồ và Megatherium. Các đặc điểm mô tả khá giống một loài động vật có vú khổng lồ thời Pleistocene, biểu tượng của kiến tạo mảng và động đất. Lý thuyết cho rằng người cổ đại không hiểu động đất là gì nên thần thoại hóa nó thành một sinh vật sống, một dạng titan sinh học thời tiền sử. Một số giả thuyết khoa học cực đoan cho rằng đã từng có siêu quần thể động vật kích thước vượt xa dữ liệu hóa thạch và Behemoth là ký ức mờ của loài người về chúng, hoặc là thứ gì đó thật sự tồn tại bên dưới. Những âm thanh tần số thấp được ghi nhận trong lòng đất hiện chưa giải thích được, đôi khi được ví là tiếng thở của Behemoth. Hay Leviathan, hiện thân của hỗn loạn, con quái vật hỗn mạc, mọi người vẫn nhầm lẫn với Hydra. Leviathan trong ngành khoa học nghiên cứu về các thực thể quỷ dữ, Leviathan không chỉ là sinh vật thần thoại mà còn được xem là một trong 7 hoàng tử của địa ngục. Hắn là tội đồ của sự đố kỵ và ganh tị, là kẻ canh giữ cổng địa ngục và là biểu tượng của sự hỗn loạn và thù hận. Người ta tin rằng linh hồn nào sa ngã vì ghen ghét hay đố kỵ sẽ bị Leviathan nuốt trọn và giam mãi trong bụng biển sâu. Hắn chính là ngọn lửa xanh đen dưới đáy đại dương, là hơi thở của Satan và là bức tường ngăn giữa thế giới người sống và địa ngục. Trong các bản Do Thái, Canadian và cả trong các nền thần thoại cổ khác, nó không chỉ là quái vật mà còn là biểu tượng của hỗn loạn, tội lỗi và sức mạnh vượt ngoài tầm kiểm soát của con người. Nguồn gốc của Leviathan.
Cái tên Leviathan bắt nguồn từ tiếng Hebrew cổ Levite HL, có nghĩa là sinh vật cuộn mình hay con rắn xoắn ốc. Leviathan xuất hiện ít nhất 5 lần trong Kinh Thánh, nổi bật nhất là trong sách Job, Thánh Vịnh và Isiac. Trong những đoạn này, Leviathan được mô tả là một sinh vật biển khổng lồ có vảy thép, mắt sáng như bình minh, miệng thở ra khói và lửa, và khi nó cựa mình, cả đại dương sôi lên địa ngục nước. Trong các bản chép cổ, Leviathan được mô tả như một con rắn biển khổng lồ dài hàng trăm mét, lưng phủ hàng nghìn lớp vảy sáng như kim loại, không thứ vũ khí nào xuyên thủng nổi. Mỗi khi Leviathan trồi lên mặt nước, sóng cao như núi, bầu trời đen đặc mây, và người ta nói rằng khi nó há miệng, ánh sáng ban ngày cũng biến mất. Hơi thở của nó là ngọn lửa địa ngục, làm nước biển sôi lên như vạc dầu. Tiếng gầm của nó đủ mạnh để xé toạc cả bầu trời. Đôi mắt của Leviathan sáng rực trong đêm, và ai dại dột nhìn vào đó sẽ mất linh hồn mãi mãi. Nước hình ảnh đó vừa mang tính ẩn dụ, vừa khiến người đọc tin rằng sinh vật này thật sự tồn tại. Nó đại diện cho sức mạnh của hỗn loạn mà chỉ thượng đế mới có thể bị trấn áp với nghĩa biểu dáng trong Kinh Thánh. Các bản mô tả cổ không thống nhất về Leviathan, nhưng đều đồng thuận rằng nó là sinh vật khổng lồ dưới biển. Một số bản viết rằng Leviathan có thân rắn dài hàng trăm mét, vảy cứng như khiên, miệng đầy răng nhọn như mũi giáo. Bản khác lại mô tả nó giống rồng biển có cánh, có thể bay lên khỏi mặt nước, thở ra hơi lửa và làm biển bốc khói. Người Canaan cổ đại thậm chí đã khắc hình Leviathan mà họ gọi là Lotan trên đá như một con rắn 7 đầu, tượng trưng cho sự hủy diệt. Và trong nhiều bức tranh thời Trung Cổ, Leviathan thường được vẽ như một con cá voi hoặc rắn biển khổng lồ, há miệng nuốt trọn tàu thuyền, một hình ảnh khiến bất kỳ ai cũng phải dùng với ý nghĩa biểu tượng. Trong truyền thống Do Thái cổ, Leviathan không chỉ là một sinh vật vật lý mà là biểu tượng của điều dữ, của sự hỗn loạn mà Chúa đã chế ngự khi tạo dựng thế giới. Trong Thánh Vịnh, Chúa được mô tả là nghiền nát đầu Leviathan và ban xác nó cho sinh vật trong biển. Hành động đó tượng trưng cho việc Chúa chiến thắng cái ác, đưa vũ trụ từ hỗn mang trở nên có trật tự. Ở thời Trung Cổ, Leviathan còn được xem là biểu tượng của tội lỗi, đặc biệt là sự đố kỵ và kiêu ngạo. Các nhà thần học tin rằng Leviathan chính là con quỷ giữ cổng địa ngục, canh giữ linh hồn người tội lỗi bị đắm chìm trong biển lửa. Vì thế, Leviathan không chỉ đáng sợ vì hình dạng mà còn vì ý nghĩa. Nó là hiện thân của cái ác không thể bị kiểm soát, chỉ có thể bị trấn áp. Thì Leviathan không chỉ đáng sợ vì kích thước mà vì nó tượng trưng cho những gì con người không thể nhìn thấy hoặc kiểm soát. Trong thời cổ, biển cả được xem là ranh giới giữa sự sống và cái chết, giữa ánh sáng và bóng tối, và Leviathan chính là kẻ cai trị vùng hỗn mang đó. Trong Kinh Thánh, Chúa từng hỏi Job, ngươi có thể móc Leviathan bằng câu cá sao? Ngươi có thể xuyên mũi nó bằng giáo được không? Câu hỏi ấy không chỉ để thử thách lòng tin mà còn để nhấn mạnh rằng con người không bao giờ có thể chế ngự tự nhiên. Với người đặc biệt, trong các bản văn tôn giáo, Leviathan có những khả năng gần như siêu nhiên, không vũ khí nào có thể xuyên thủng da nó. Miệng nó phun ra khói và lửa, làm sôi cả mặt nước. Nó tạo ra sóng thần và bão tố chỉ bằng một cú cựa mình, và mắt nó sáng như đuốc trong đêm tối. Với người cổ đại, Leviathan là nỗi sợ hãi nguyên thủy, nỗi sợ về những gì nằm trong bóng tối của biển sâu. Tất nhiên, theo góc nhìn hiện đại, đây có thể là những mô tả ẩn dụ cho sức mạnh của thiên nhiên, sóng thần, núi lửa ngầm hay tiếng gầm của biển sâu. Nhưng với người xưa, đó là bằng chứng rằng Leviathan là sinh vật thực, kẻ thống trị đại dương dưới quyền của Chúa. Hình tượng Leviathan không chỉ tồn tại trong Do Thái giáo. Ở Babylon, người ta có thần thoại về Tiamat, nữ thần biển và rồng khổng lồ bị thần Marduk tiêu diệt. Ở Ugarit, Canaan cổ, người ta kể về Lotan, con rắn 7 đầu bị thần man giết, mô típ y hệt Leviathan. Còn trong văn hóa phương Tây sau này, hình ảnh Leviathan còn được đưa vào văn học, triết học và cả chính trị. Nhà triết học Thomas Hobbes đặt tên cho tác phẩm nổi tiếng của mình là Leviathan, ví nhà nước như con quái vật khổng lồ được tạo ra từ con người để chế ngự hỗn loạn. Dù ở tôn giáo hay triết học, Leviathan vẫn giữ nguyên một ý nghĩa, sức mạnh khổng lồ mà con người không thể kiểm soát, chỉ có thể phục tùng. Nhiều học giả cho rằng Leviathan là hình ảnh phóng đại của các loài sinh vật biển khổng lồ có thật, ví dụ như là cá sấu sông Nin, cá voi lưng gù, hoặc Leviathan novelei, loài cá nhà táng ăn thịt khổng lồ từng sống 13 triệu năm trước. Các nhà cổ sinh vật học từng tìm thấy hộp sọ dài 3 mét, răng lớn 36 cm, dài hơn cả răng của Megalodon. Những dấu vết này khiến nhiều người tin rằng truyền thuyết Leviathan có thể bắt nguồn từ ký ức cổ của loài người về sinh vật thật. Hãy tưởng tượng một ngư dân cổ đại nhìn thấy xác một con cá voi khổng lồ mục giữa với bộ răng lởm chởm trồi lên từ sóng, không khó hiểu khi họ gọi nó là quái vật của Chúa. 87 trận chiến giữa Leviathan với Behemoth. Cơn địa chấn đầu tiên xuất hiện tại một eo biển hẹp. Người ta nghĩ đó là động đất, nhưng rồi mặt nước mở ra như bị ai đó xé từ bên dưới. Leviathan trồi lên, hơi thở của nó làm nước biển bốc hơi thành sương mù. Mắt nó nhìn thẳng vào bờ nơi Behemoth đang bước tới từ trong rừng nguyên sinh. Hai sinh vật vốn thuộc hai thế giới khác nhau, nhưng ánh mắt lại chứa cùng một điều: quyền thống trị. Leviathan lao đến bờ như con rắn biển Titan, đánh sập những mỏm đá hàng nghìn năm tuổi chỉ bằng cú quẫy đuôi.
Behemoth gầm lên, mặt đất rung chuyển, nó phóng vụt qua sườn núi, phá vỡ cả chuỗi đá sa thạch để tiến thẳng ra biển. Hai kẻ khổng lồ gặp nhau tại vùng nước nông, nơi mặt đất run rẩy vì Behemoth, còn mặt biển xoáy cuộn vì Leviathan. Leviathan đáp lại bằng tiếng rít khiến nước sôi lên, rồi chúng lao vào nhau. Leviathan tấn công trước, nó quăng thân mình như cây roi biển khổng lồ, quất thẳng vào sườn Behemoth, âm thanh như đập thép vào núi. Behemoth lùi lại nửa bước, trượt trên cát nhưng không ngã. Nó cúi đầu, húc thẳng vào Leviathan bằng chiếc sừng xương trên trán. Lực va chạm làm nước xung quanh bắn lên thành cột sóng cao 60 mét. Leviathan bị đẩy bật ra, tạo thành rãnh nước sâu đến mức để lộ cả san hô dưới đáy. Leviathan nổi giận, con quái vật biển xoay thân vòng qua phía sau Behemoth và cuộn chặt cơ thể dài vô tận quanh thân đối thủ, giống như một con trăn titan đang xiết núi. Áp lực nén khiến mặt biển dâng cao. Behemoth gầm lên, đá vỡ tung thành bụi khi nó cố vùng vẫy. Da của Behemoth chống lại răng của Leviathan. Behemoth dậm mạnh xuống đất, sóng thần đập vào núi, đất sụp, biển gãy, từng mảng đất đá rơi vào miệng vực. Sóng xung kích lan từ mặt đất ra nước, phá vỡ vòng xiết của Leviathan. Con quái vật biển bị tung lên không khí, một cảnh tượng không ai từng tưởng tượng nổi, rồi rơi xuống lại biển như một thiên thạch sống. Leviathan trồi lên lần nữa, đôi mắt sáng xanh như đèn hiệu tử thần. Nó há miệng, phóng luồng nước siêu nén, thứ được mô tả trong thần thoại là hơi thở bỏng cháy của biển sâu vào Behemoth. Không ai biết cuộc chiến kéo dài bao lâu, sóng dâng lên, đất sụp xuống, cây cối bị cuốn sạch. Khi bình minh ló dạng, Leviathan trườn về biển sâu, thân thể rách nát, máu xanh đậm loang dần theo dòng nước. Behemoth thì trở về lòng đất, bước chân nặng nề, máu đỏ thẫm chảy thành vệt trên cát nóng. Không ai thắng, không ai thua, chỉ có đất và biển bị xé nát bởi cơn thịnh nộ của hai kẻ nguyên thủy. Giờ thì ấn like, đăng ký và bật thông báo ngay để không bỏ lỡ tập tiếp theo ở nơi sâu hơn, tối hơn, ngoài tầm mắt Cthulhu đang thức dậy. Và kẻ nuốt cả đại dương Seeder cũng đang trườn đến gần. Trận chiến có thể khiến toàn bộ đại dương biến mất. Hẹn gặp lại bạn ở phần tiếp theo nếu bạn đủ can đảm để xem nhé.